Hello anh em, hàng về anh em ạ. Nay mình đã vừa nhận được cái gói hàng mình đặt từ Shopee. Chúng ta cùng nhau unbox nhé. Hiện tại thì mình chưa sắm được một cái con dao nào xịn sò để unbox hàng nên là cứ dùng cái kéo cùi này. Banh hàng. Đây rồi, màu hồng chứ. Nhìn quả màu hồng cũng như là hàng siêu thấm ấy. Hàng đây anh em ạ. Cái chỗ này là mình đặt lẻ này. Còn đây là mình đặt theo pack kit luôn. Ok, giới thiệu với anh em đây là Gateron Cap Milky Yellow Switch. Và hẹn gặp lại tất cả anh em trong video đánh giá chi tiết em nói nhé. Anh em nhớ like và subscribe để ủng hộ Trà Đá Dạo. Thank you.